và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em có nợ 500 mà đòi tới giờ. Em là người chủ động tán chồng em, như là em nói thẳng cứ từ chối miết vậy đó. Kính thưa quý vị, để không mất thời gian của quý vị quá nhiều, xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em là Hà Tuấn Anh, em 27 tuổi và em là tài xế. Hà Tuấn Anh. Dạ. Nãy trước khi giới thiệu tưởng em là ca sĩ Hà Anh Tuấn. Không, em Tuấn Anh mà. Đó. Tên em đẹp hơn. Rất tự tin. Bạn này trẻ quá à. Em 27 tuổi mình nhìn em giống như là 20, 21 á. Dạ, em đi lái xe gì, em chở khách mà người ta kêu là ủa đủ tuổi không hay là lấy trộm xe nhà để đi chở khách kiếm tiền ấy. Nhỏ xíu mà. Trẻ quá trời luôn. Ủa em lái được bao lâu rồi? Dạ, em mới lái được có khoảng 5 tháng thôi. Do thực ra em là tay ngang thôi, chứ trước kia em là đi làm công ty, cũng có việc gia đình nên em mới nghỉ. Rồi, con em? Dạ em là Đặng Hồng Thủy, em 29 tuổi. Em làm kế toán. Rồi mối tình chị em? Dạ em với chồng em là học liên thông chung lớp thì không có để ý gì đến nhau đâu. Mà thậm chí là em còn ghét nữa. Tại vì ngồi sau cái anh này nói chuyện từ đầu buổi đến cuối buổi. Đó là ấn tượng đầu tiên của em á. Chắc lẽ là em không thích lắm đúng không? Dạ đúng rồi, lúc đầu thì không thích lắm. Dùng từ không thích là văn học đó. Dạ. Ghét phải không? Dạ. Ủa nhưng mà là nói gì với em? Chuyện khó nói lắm. Có nói lắm. Chuyện của hai người đàn ông mà nên khó Rồi em ấn tượng gì về cô này? Thực ra lúc mới vào lớp thì em chả ấn tượng gì. Chỉ có một lần là vì em in tài liệu á. Em có nợ 500 mà đòi tới giờ 500 đồng. 500 đồng hả? Dạ. Kế toán mà. Nhưng- 500 phải đưa. Nhưng mà đến bao lâu thì mới ấn tượng tốt về bên kia? Dạ em là người chủ động tán chồng em. Ủa sao vậy? Dạ tại lúc đó là anh này với cái anh mà nhiều chuyện kia nữa đó mở một cái buổi tiệc là ăn á, rồi giới thiệu tên rồi để làm quen. Lúc mà giới thiệu thì em mới biết là đang FA, thì nghe FA lúc đó em mới lên ý định là tán. FA là gì? Forever Alone. Dạ không. Dạ. À vậy à? Dạ. Hiểu rồi. FA là ở không đó. Rồi sao? Em chủ động là em nhắn tin cho ổng. Dạ mình cũng mở ý á, nhưng mà ảnh thì cứ lơ đi, rồi sau đó thì em mới là nói thẳng luôn. Mà anh này thì không chịu. Ý là em nói thẳng cứ từ chối miết vậy đó. Ủa sao vậy? Sao đàn ông mà tướng Mignon mà sao chảnh quá vậy? Thực ra cũng không phải chảnh thôi, do trước đó cũng có chia tay một bạn rồi. Thôi cứ từ từ. Muốn cho tự do Dạ, chút tự phải do không? chút Không đã. đau lòng nữa. Thì cứ từ từ, mà vợ em thì cứ nhắn tin tận 3 lần lận. Lúc đó Ủa không đồng ý 3 lần luôn á. Nói chung là nói thì cứ lơ đi anh, rồi xong rồi bạn em á thì mới nói là thôi chơi chung nhóm nữa, mà cứ theo đuổi cũng như tán biết như vậy thì sợ đi chơi sẽ làm mất vui. Cái em nói thì thôi không tán nữa, tức là em lơ đi luôn. Xong rồi tự nhiên có bữa đó em đi học trễ á, lại nhắn tin hỏi sao giờ này chưa lên lớp. Em mới nói ông này ngộ, đó giờ có nhắn tin hỏi han gì đâu mà tự nhiên giờ quan tâm. Rồi xong sau bữa đó là hai đứa tự ngầm hiểu là quen nhau gì đó chị. Vậy thôi hả? Dạ chứ không có tỏ tình gì Không có hết. lãng mạn gì hết Dạ trơn đúng vậy rồi. đó hả? Quen nhau còn không tặng quà nhau nữa đó chị. Muốn mua cái gì là em thích cái gì em nói đi anh đi mua chứ. Còn em kêu là đó giờ chưa ai tặng hoa cho em, tặng hoa đi. Anh nói là hoa đâu có ăn được đâu, thì nào ăn được em tặng. Từ hồi quen cho đến cưới bây giờ là không tặng một cây bông gì luôn đó anh. Anh cũng có máu kế toán. Đâu em có tặng quà mà chị. Cũng tặng dây chuyền ấy, nhưng mà cứ sau mỗi lần tặng là làm mất á, nên thôi em chuyển sang đi ăn luôn cho chắc. Ồ vậy. Chưa tặng. Chắc ăn thì nó mất. Hả? Rồi tụi em yêu nhau là Suôn sẻ có không? suôn sẻ không? Thì lúc đầu mà công bố mà hai đứa quen nhau á thì lớp em đa số mấy anh chị lớn tuổi rồi nói là chắc hai đứa này quen nhau gì chắc được 2-3 tháng là xong. Chia tay, tại vì lúc đó em cũng đi làm rồi, không có nhoi như chồng em thì cứ tưng tưng á, nên mấy anh chị thì không có ủng hộ lắm. Mấy anh chị nói thì quen 2-3 tháng chia tay, lúc đó lại khó nhìn mặt. Thế là cũng quen rồi, đợt ảnh đi về quê á cũng nói với bố mẹ là con đang quen bạn gái trên đây, rồi nói là em lớn tuổi hơn á, rồi mẹ không có cho quen, cũng lên chia tay. Đó, em gọi mấy đứa em ở cùng phòng cũng được 5-6 đứa ra, bọn nó hồ hởi lắm, ngồi cười ạ. Chắc là hai anh chị này trúng cái gì đây. Ăn uống xong rồi đi karaoke, hát hò xong cái kêu anh với Thủy chia tay. Ồ, mấy đứa trời.
Nó tưởng bọn em đùa, nó còn hồ hởi hơn nữa. Chúc mừng xong cười nói vui vẻ lắm. Sau vợ em mới khóc, bọn nó mới tin là bọn em chia tay thiệt. Mà mấy đứa kia nó công nhận nó nuốt trôi hay gì? Dạ lúc đầu là không có biết anh, hay chồng em không có nói, gần tới về rồi mới nói. Cho nó nuốt xong rồi mới nói. Dạ. Hôm sau là ăn tiệc chia tay xong là sau đó ăn tiệc quay lại luôn đó anh. Sao mấy đứa này nó ăn hay vậy ta? Mà nó rủ nó quyết tâm là phải có hai anh chị đi nữa nó mới chịu. Rồi sau đó tụi nó có cầu nguyện là chia tay nữa không? Nó cũng cầu bao nhiêu lần rồi đó. Nhưng mà mình không có mắc mưu đúng không? Dạ. Cũng vui á, cặp vui á. Rồi lấy nhau xong rồi còn vui giống vậy không? Hay là lúc đó là vỡ mộng? Lấy nhau xong em thấy vợ em sướng hơn luôn. Sao mà sướng hơn? Tính ra kể cả lúc có bầu cho đến lúc đẻ giờ vợ em vẫn sướng. Phải không? Đâu kể nghe đi. Sướng lắm. Vậy là cho bạn này vỡ mộng trước đi. Dạ vợ em ngoài luộm thuộm ra thì không có tật xấu gì đâu anh. Ngoài luộm thuộm ra là không có tật xấu gì. Không có gì luôn. Nhiều lắm, kể không được nên em nói vậy cho nó ngắn. Anh hỏi rằng lý do nó có hai nguyên nhân. Một là nó nhiều quá, sợ kể nó bị vôi thời lượng. Hai là nhiều quá, kể ra sợ bị vợ đánh. Đó. Vợ em thì không có đánh, thì hay cằn nhằn thôi. Vợ em là siêu cằn nhằn luôn đó. Ví dụ đi làm hay là đi đâu hay là đi bạn bè, ví dụ mà có việc gì tức á hay là giận gì ai á, về nhà đổ lên đầu chồng. Mà được cái vợ em chịu khó mà cằn nhằn lắm, còn em chịu khó nghe lắm. Nói nghe nè. Dạ. Vợ em lôi thôi sao? Chị nhìn chị em... đâu thấy gì lôi thôi đâu. Đúng rồi, thì đấy em mới đầu quen cũng vậy đó chị. Sao lôi thôi sao về? Trời ơi, được cái hay lắm, mà bạ đâu về dục đó à. Nhưng mà em thì gọn gàng, em hay dọn nhà lắm nên bạn bè đến chơi lúc nào cũng khen nhà sạch quá. Nên cứ nghĩ vợ em dọn chứ không phải. Mà thực ra là vợ em dục đâu là em lụm nó liền đúng không? Vợ em từ hồi mà cưới em tới giờ á, hiếm khi nào mà được giặt đồ lắm. Trời ơi, có chọc ghê không? Giặt đồ có mấy giặt rồi mà anh, nên em đâu còn phải giặt đâu, chỉ có là chồng em phơi để thôi. em sửa lại chứ hiếm khi nào được phơi đồ lắm. Rất là xỏ xiên nha. Đấy là phơi đồ thôi anh. Còn rửa chén, lau nhà, quét nhà nữa. Không bao Chứ giờ bây giờ được làm. luôn. Không, chắc một tháng cũng đừng làm với anh. Do em đi làm đó anh, em đi làm sáng dậy sớm thì em phải nấu cháo cho con rồi sửa soạn hết rồi chở con đi rồi em đi làm luôn. Còn chồng em thì phải ở nhà dọn dẹp nhà cửa rồi lau nhà quét nhà xong hết rồi chồng em mới chạy xe, tại thời gian của chồng em nó không có quy định như công ty em. Rồi còn gì nữa không? Hết rồi, giờ qua tật xấu của chồng thôi chứ còn gì nữa đó, nó không có cái tật gì xấu ngoài cái luộm thuộm thôi. Dạ. Còn gì thầy? Chồng em thì có cái tật là mỗi lần cầm điện thoại mà em kêu cái gì là một tiếng không có nghe, kêu mà phải la làng luôn, cả sớm nghe qua nhìn coi có chuyện gì thì ảnh mới nhúc nhích, chăm chú lắm. Mà coi điện thoại thì em phải lướt web hay là nhìn cô nào đẹp thì em không nói, tối ngày lên coi máy bay, xe hơi, coi toàn là những cái thứ mà không mua được không à. Nó có mua được cái xe hơi đó. Đó, mua được xe hơi rồi mai mốt thế nào ổng cũng là phi công cho coi nè. Em đang lái mà anh. Rồi có gì quá à. Rồi còn gì nữa không? Dạ có mỗi vậy thôi anh, với lại mai mốt cãi nhau thì phải có người ấy. Em chỉ ghét cái tật là im á anh, thường thì nói nhiều lắm mà tới chừng mà cự nhau cái gì là cứ im để một mình em nói. Rồi bây giờ em mong muốn bà xã thay đổi điều gì? Bớt cằn nhằn cái chuyện lung tung giận cá chém thớt đi. Cứ tự nhiên giận ai đi về đổ lên đầu chồng nên em mới im vậy. Mà thực ra kể cả em có lỗi thì em cũng im. Im lặng là về đúng không? Áp dụng tới giờ vẫn còn Nhưng tác mà dụng. cô ấy không thích cái chuyện đó. Khi cũng cãi qua cãi lại cho đời nó vui. Dạ đúng rồi anh. Em đừng có ước cái điều đó. Trời ơi, cái đó là dại dột đó. Dạ nói Cái đó gì là thôi nó chị. vấn đề về cảm xúc thôi. Mình cảm giác là mình bị đơn điệu khi mà không có cái người mà gây lộn lại với mình. Nhưng mà mình ước á là mình bị lầm á, mình bị sai lầm đó. Cái miệng ông này cãi lâu quá em cãi không lại đâu á. Ngoài kiếm không có ra, đừng có dại. Tại vì cãi được một lần sẽ cãi nữa. Đó, Dạ. nghe. Trời ơi, đó thì nói chung là hai bạn này đều Quá được dễ hết. thương. Còn bạn này phải có lôi thôi lụm thuộm thì em mới có đồ để cơ hội lụm. mà để lụm. Luộm thuộm mà còn mắng em nữa chị. Cứ mỗi lần em mở tủ ra em thấy lộn xộn em xếp lại, chủ mắng sao anh xếp đồ của em. Trời ơi. Không phải chị, đồ bộ ở nhà mặc á thì em sẽ xếp theo bộ để mình khi mình lấy ra thì nó có sẵn một cặp. Còn ảnh xếp thì anh tách quần ở trên, áo ở dưới. Mà lấy được cái quần rồi em tìm cái áo không có ra. Dạ nên em mới la. Chứ không phải là em trách là dọn đồ của em. Đồ Người ai ta nó giữ. sống trước mình 2 năm, người ta nói mình phải nghe lời. Thật ra tụi em rất là dễ thương.
Không. Thôi thay mặt chương trình xin chúc cho hai em cứ như thế này hoài, nghe không? Dễ thương quá trời. Hồi trước làm sao, bây giờ cứ như vậy, nghe không? Con trai mà chở con gái á thì cái tay hay sờ sờ cái đùi. Anh này từ lúc quen 1 năm trời luôn không có sờ gì hết trơn á, giống như hai đứa nít vậy á. Cho nên em rất thích, em nói là chắc thi hàng hiếm. Xin mời quý vị cho một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng thứ hai. Tự nhiên cặp vợ chồng là tôi thấy vui rồi đó, nhất là anh chú rể nhìn mặt vui quá. Xin mời hai bạn giới thiệu cho mình. Em Dạ em tên là Lào Đức Phú. cái gì? Lào Đức Phú. Lào Dạ Đức Phú. Dạ. Lào Đức Phú này nhiêu tuổi? Em 24 tuổi. Nghề nghiệp em kinh doanh tự do. Dạ. Còn bà xã của Lào Đức Phú? Dạ em chào anh Đức Thuận và chị Hồng Dân và các quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Thị Thúy Hằng. Em sinh ngày 9 tháng 9 năm 1987 tại Cái Bè, Tiền Giang. Bạn này 24. 30 đến 26 tuổi. Cái gì? Bạn vợ là 30. Dạ. Là hơn bạn chồng 6 6 tuổi. Hèn gì bạn vợ không nói tuổi mà nói năm sinh. Có ngại không? Dạ không. Nhưng mà chị nói cho em biết là em trẻ hơn bạn này. Đó. Cái đó nói nghiêm túc. Quý vị có thấy là cô vợ trẻ hơn anh chú rể không? Trẻ hơn rõ ràng luôn á, dễ sợ thiệt á. Bởi vì hỏi chị gần, chị hỏi là em bao nhiêu là vậy, chị không nghĩ em 24. Đúng vậy. Thiệt, chị nghĩ giống em... như tôi nè, tôi lớn vợ tôi 2 tuổi mà đi ra đường ai cũng nói tôi già, vợ tôi 2 tuổi chứ. Vô duyên. Đó, bây giờ nói cho anh biết coi hai bạn quen nhau trong trường hợp nào. Dạ mới đầu là em đi chơi với bạn. Bạn em ngủ là đi uống cà phê. Xong chàng bạn gọi điện thoại cho vợ em. Lúc trước em chưa biết vợ em là bạn em mới quen nữa. Xong em nói thằng này nó không biết có xạo không trời. Nó nói nếu mà muốn quen á thì đi theo tôi dẫn cho quen. Tại lúc đó em chưa có muốn có ghệ. Chưa muốn có ghệ. Chưa muốn có ghệ. Dạ. Là ý là bạn của chồng em á, lúc đó là cô em trên Zalo. Xong rồi mới hẹn gặp mặt trực tiếp. Xong rồi mới dẫn chồng em theo. Bữa đó làm sao? Bữa đó em nói Hai người đến gặp cô này sao? dạ gặp cái đó em cũng thấy bình thường. Nói rồi có gì trợ giúp cái điện thoại cho anh. Ai ngờ 1 tuần sau vợ em vừa hết xăng á, đi bộ ở ngoài 3 tháng 2 á. Điện thoại qua hỏi gì em, xe em hết xăng rồi sao anh? Nói đợi anh xíu em chạy xuống anh đẩy xe em về, em chạy xe anh về nha. Thì xong từ từ là hẹn nhau đi chơi ăn đồ này kia. Kể từ sau cái vụ xe hết xăng là hơi để ý anh này hay sao? Dạ cũng chưa, lúc đó là bạn bè, chắc khoảng 1 năm á. Chơi thân với nhau luôn. Từ nhưng mà sau em dạo và đó cái bạn kia là quen nhau được bao lâu? dạ mới quen có 7 ngày đó. Xong cái tới Noel hẹn đi chơi, em gọi điện thoại không bắt máy. Rồi thế là gọi cho anh này chạy ra dẫn đi chơi. Ông kêu bán cá ngang ngược vậy đó hả? Tại bạn em nó chơi qua đường thôi, em này xong rồi tới em khác. Tại nó có nhan sắc đẹp trai mà. Nhưng mà cái người đó là có gửi gắm cô này cho em không? Dạ không. Là tự động em biết rồi em đến với cô này thôi? Dạ. Trong vòng 1 năm anh ấy cua em như thế nào? Ấn tượng không? Dạ không có ấn tượng gì hết á, chỉ có là rất là ga lăng, tốt bụng lắm. Đi chơi này kia, thường á con trai mà chở con gái á thì cái tay hay sờ sờ cái đùi. Nhưng mà anh này từ lúc quen 1 năm trời luôn không có sờ gì hết trơn á. Không có sờ á. Mà em có sờ đùi anh không? Dạ không luôn, hai đứa đi chơi vui lắm, ăn rồi nói chuyện vui lắm như hai đứa nít vậy á. Cho nên em rất thích, em nói là chắc thi hàng hiếm. Cho anh hỏi cái chuyện này nó hơi tế nhị xíu. Em có biết tuổi của vợ em không? Ở lúc đó là em chưa. Đến bao lâu thì mới biết? Chắc tới cưới mới biết. Vậy hả? Có nghĩa là em có biết tuổi chồng em không? Dạ cũng không luôn. Không biết Không luôn. luôn. Tại vì ông già quá mà. Tức là có nghĩa là không cần biết, không muốn biết hay là ngại không hỏi tuổi. Không hỏi tuổi. Dạ cũng không cần biết, tại em thấy tình yêu mà đến với nhau là tấm lòng, không Đúng quan vậy trọng tuổi tác. đó. Rồi đến khi mà chuẩn bị cưới thì chắc chắn phải biết tuổi nhau rồi mới coi ngày rồi đúng không? Dạ. Người Hoa là rất kỹ về chuyện đó. Dạ. Thì khi Phú biết rằng là bạn gái mình lớn mình 6 tuổi, vậy thì có ngại ngùng? Dạ không có ngại. Đó, tình yêu Tại không có tại tuổi. cái đó bình thường mà anh. Đúng chưa? Đúng rồi. Rồi, như vậy là cua 1 năm trời mới đổ được người đẹp này. Dạ. Rồi sau đó bao lâu thì mới cưới nhau? 7 tháng sau nó kêu ba mẹ em xuống dưới hỏi hay cưới. Rồi bên em thì sao? Dạ thích, tại ở dưới quê cứ nghĩ là lấy chồng nước ngoài vậy á, nên thích lắm.
Là sao rồi? Tại vì về dưới á, là bên nhà chồng em á, đa số không có biết tiếng Việt, nói tiếng Hoa không à. Về cứ xí xô xí xạo. Thế là cưới luôn. Dạ. Rồi hai đứa cưới nhau xong rồi về thì có thấy nhiều tật xấu với nhau không? Dạ có chứ chị. Có luôn. Nhiều đây, lắm. Dành nói trước luôn. Rồi nói trước đi Phú. Nói đi. Lúc trước chưa cưới về thì chở về sau vậy dạ anh xong về là xong dữ lắm, không vừa ý á thì chửi cái không Chửi làm. em hả? Chửi em không dám nói gì hết trơn á, xong lúc chưa cưới em nói cấm anh gì cấm không, đừng cấm anh nhậu. Dạ. Thì cưới về rồi bắt đầu cấm. Rồi cưới về xong không phải cấm mà nhậu về cái chửi phòng khách ngủ, không dám ngủ trong phòng nữa. Không dám ngủ trong phòng ngủ luôn. Dạ. Chửi mà có khi nào đánh Phú không? Trời ơi, chạy dí hả tùm lum không dám uống lại đâu. Dí mà từ hàng xóm biết luôn mà. Dí tay không? Dí tay không là có hung khí. Dí tay không, kêu đứng lại, đứng được tát thì sao? Xong chạy xong hàng xóm nó bị gì vậy, bị vợ dí dữ vậy? Tại nhậu vô bị vợ quýnh rồi phải. Coi như Phú tự nói vậy hay là hàng xóm nói? Hàng xóm nói Tại nó nhậu quá bị vợ đánh là đúng rồi. Rồi còn gì nữa không? sau khi tỉnh lên có xin lỗi vợ không? xin lỗi cũng không có thèm để ý tới nữa, vì chỗ khác làm cái gì ăn á, mua đồ nguyên nhóc đồ. Vậy á? Rồi nói nghe là không thích chồng nhậu nè. Đó. Còn nhiều lắm anh ơi. Nhiều lắm anh ơi. Họ thấy chất dưới trong lòng thấy Rồi, còn quá. Còn gì nữa không? Kể đi, rồi giờ tới bả khui là gán chịu nha. Còn lúc mà đang nhậu xỉn vô mà vợ chứ muốn đập xong kéo ra vô cái bãi xe, đậu xe dưới. Ông xe ngủ đi anh đừng có ngủ trong phòng nữa, anh hôi quá à. Anh cứ nhậu về luôn kéo qua chỗ đó ngủ xong sáng tỉnh dậy tội làm gì mình ngủ dưới đất vậy trời. Ồ vậy đó. Mà không, bây không giờ cho vô phòng. bây giờ còn nhậu nữa không? Bây giờ cũng ít bớt quá trời. Tụi em đã có em bé chưa? Dạ có rồi. Chắc rồi vợ em không muốn em nằm kế em bé phà cái mùi rượu bia ra đúng không? Dạ đúng rồi. Đúng chưa? Dạ. Rồi còn cái gì nữa không? Dạ hết rồi anh. Hết rồi phải không? Dạ. Rồi tới em. Ông này ngoài cái tật nhậu ra còn tật gì xấu không? Chơi game suốt rồi, vừa coi con rồi cũng cầm điện thoại chơi game nữa. Rồi còn gì nữa không? Hết rồi anh. Trời ơi, sao hai vợ chồng này kể xấu về nhau mà giống như dẫn chơi vậy? Mắc cười quá, người ta không có xấu bắt người ta moi ra là sao trời. Dạ. Gái cho người ta đừng có cái gì xấu mà mắc cười quá. Tôi có lỗi, tôi còn lỗi. Giờ qua cái phần mong muốn thay đổi nè. Bây giờ chồng em có mong muốn thay đổi không? Nói chung là có một chút, là tại vì chồng em á chưa có biết chiều vợ, không có biết ý của em á. Tính em thì cũng ít nói, chỉ có la quái thôi chứ không có nói. Nói ghê. Không nói mà chỉ la đó, ít nói mà la nhiều nữa. Cho nên là muốn chồng là phải chiều chuộng vợ, hiểu ý vợ hơn nữa. Chứ cái gì phải đợi em nó quạch toẹt ra mới hiểu. Đúng rồi. Chứ nó bóng gió là không hiểu đâu. Nó con nít mà em chắc nó làm gì. Rồi em muốn bà xã mình thay đổi điều gì? Em muốn bà xã em là thay đổi, đừng nóng tính quá, có gì từ từ nói chứ đừng có dí Đừng có em nữa, đừng có dí nữa. đừng có vượt em hàng xóm thấy cỡ. Nếu mắc cỡ đúng không? Bạn này 24 là con trai, cái tuổi này chưa có trưởng thành đó. Chị thấy gì nè, em về mặt ngoại hình em cứ yên tâm một điều á, là em trẻ hơn chồng em, đó khẳng định luôn. Nhưng còn về phía bên trong là cái đầu óc em lớn hơn đầu óc của bạn này, cho nên là em phải chấp nhận là em dạy dỗ bạn. Có nghĩa là bạn chưa biết thì mình phải dạy, Phải nói. chứ mình im á không có biết đón ý đâu. Đúng rồi. Không có biết đâu. Cho nên bây giờ á, đầu tiên á là em muốn vậy nè, ông xã em muốn vậy nè nha, em nói một lần thôi nha, lần sau phải tự biết nha, dậy đi cho vô khuôn từ từ, đúng không? Dạ. Đó. Còn một chi tiết này nữa chị dặn nè, khi mà chồng em nhậu á, giận mấy thì giận, không có được để ngủ dưới đất. Nhập thổ. Nhập thổ là rất Nguy dễ hiểm. là trúng gió đi Đó. luôn đó. Đừng có dại, không cho nằm gần con cũng được, nhưng mà ít nhất phải có cái nệm cho nằm lên cái nệm đó ở dưới đất hoặc trên ghế salon nha. Nhà Cưng Phú hiểu được cái điều mà vợ mình không thích không? Dạ hiểu rồi. Hiểu không? Thôi giờ hai vợ chồng đứng lên hứa với nhau đi. Dạ, giờ anh hứa với em anh không bỏ nhậu luôn. Trời ơi. Bỏ nhậu luôn, hay quá. Hay. Phú à, không hứa suông được em. Dạ. Đây là không chỉ có vợ em đâu, không chỉ có hai anh chị đâu, mà còn có rất nhiều khán giả, còn có rất nhiều bà con hai họ thân bằng quyến thuộc của hai bên chứng kiến nha. Đó, cho nên cho em một cơ hội nữa đó, em hứa đi. Em hứa với em 100% là bỏ nhậu. Wow! Hay quá rồi.
Em vui không? Vui không? Dạ vui. Rồi bây giờ Mình hai hứa chồng lại. nhìn nhau đi, trời nhìn tôi làm gì. Đó. Hứa đi. Bên này hứa lại. Lụa phò cũng hứa với lụa cúng á là không có nóng tính nữa, không có rượt chẹm vòng nữa mà rượt chẹm nhà thôi. Quá tuyệt vời đúng không? Đóng cửa cứ rượt thoải mái. Ôm nhau Xong cái tôi cho là tình cảm ôm cái nhau nè. cái đi. Bây giờ hổ len à. Đó. Thôi thì bây giờ với cái lời hứa là bỏ nhậu, thật ra đàn ông mà hứa bỏ nhậu rất là khó nghe quý vị, khó lắm nha. Nhưng hôm nay trước tất cả mọi người mà chồng em đã hứa được điều đó là tuyệt vời vô cùng. Và xin chúc cho hai vợ chồng em lúc nào cũng vui tươi, lúc nào cũng hạnh phúc nha. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu chăm sóc da, cơ thể, sức khỏe và sắc đẹp với nguyên liệu 100% từ thiên nhiên tại hệ thống mầm gạo Spa trị giá 10 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Biflex giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước vui nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đau lưng lại, nghe kỹ câu hỏi. Vợ chồng bạn thích xem thể loại phim gì? Vợ chồng các bạn thích xem thể loại phim gì? Mời cặp vợ chồng. Phú thích xem phim thể loại gì nhất? Mở ra. Em tình cảm. Bà này thích hài. Đây, thích xem phim gì? Hài. Phim hài. Như vậy mời cặp vợ chồng Tuấn Anh chọn trước một trong 4 màu này. Màu gì? Màu đỏ đứng yên đó. Mời cặp vợ chồng. Cũng màu gì? Vợ chồng em mặc màu xanh, chọn Màu xanh, tôi màu hồng cho nó nam tính. Rồi, bước lên cưng. Mời quý vị khán giả chúng ta cùng đếm 1, 2, 3. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Mời quý vị. 1, 2. Wow. Như vậy tối nay đi coi kịch rồi á. Đi cặp vẽ đây. Ủa vậy hả? Đi cặp vẽ đây. Trời Đó. ơi. Rồi xin mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị. Mở ra. Wow. Ôi tuyệt vời. Như vậy chúc mừng cặp vợ chồng của Phú, và nhất là Phú hôm nay đã có một cái món quà hết sức đặc biệt dành tặng cho bà xã mình rồi, phải không nào? Đó chính là một phiếu chăm sóc da, cơ thể, sức khỏe và sắc đẹp tại hệ thống mầm gạo Spa trị giá 10 triệu đồng. Và xin chúc mừng cặp vợ chồng Tuấn Anh đã may mắn nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Như vậy chúng ta còn một phần quà, đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chuối viên nang Biflex trị giá 2.300.000 đồng. Để dành tặng quý vị khán giả, xin mời quý vị khán giả trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ nhất làm gì khi chia tay nhau trong thời gian yêu? Wow. A. Viết thư cho nhau. B. Tặng quà cho nhau. C. Mở tiệc chia tay. Mở tiệc chia tay. Quá đặc biệt. Và câu thứ hai là có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình, biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà 2.300.000 đồng của bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Biflex. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son tuần này chúng tôi xin tạm thời khép lại. Và chắc chắn là chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Son. Xin chào và hẹn gặp lại.